Good evening, xin kính chào toàn thể quý ông bà và anh chị em bình an ở cùng tất cả anh chị em ngày hôm nay ngày thứ ba, ngày 22 tây tháng 12. Chỉ còn 2 ngày nữa thôi là chúng ta mừng lễ Giáng sinh, Noel ngày ngày mai. Ngày mai vẫn chương trình bình thường hôm nay và ngày mai. Ngày thứ tư, ngày mai là ngày cuối cùng cho tuần này. Rồi sau đó thì thứ năm, thứ sáu tôi sẽ không có phát sóng vì holiday. Sau đó rồi ngày thứ hai sẽ trở lại rồi cùng với lại cộng đồng của mình về vấn đề chích ngừa Covid-19. Sau đó thì thứ ba xong rồi tôi sẽ nghỉ ngày thứ tư, thứ năm, thứ sáu, thứ bảy. Chủ nhật tuần tới mình đi vacation. Xin nhắc cho quý vị trước. Tôi lên một chiếc xe đoàn Sơn Tùng cùng với lại ban biên tập của chương trình Nhịp, Sống, Việt Colorado xin trân trọng kính chào toàn thể quý ông bà và anh chị em. Quý vị nào vừa mới lên và xem mình trên YouTube, xin quý vị thương subscribe và nhấn vào nút cái chuông để khi mình làm live thì quý vị có thể nó báo cho mình là mình đang làm live. Tối hôm nay thì chúng ta sẽ có hai người khách khá đặc biệt của bên Denver Public Health, tức nghĩa là bên Bộ Y tế Công cộng của Denver Public Health sẽ lên nói chuyện với chúng ta. Ba topic. Topic đầu tiên thì là về Covid-19, chủng ngừa, flu, và bác sĩ Haas sẽ nói chuyện với chúng ta về tâm lý trong mùa đại dịch Covid-19. Bây giờ quý vị đợi mình một chút xíu để họ đang đợi mình ở bên đường dây phone. Mình sẽ gọi cho họ. Quý vị đợi mình một chút xíu nha. Welcome to Denver Health Conferencing. Please enter the call ID followed by the pound sign. Please enter the call ID followed by the pound sign. Please enter the call ID followed by the pound sign. Uh-oh. Unable to recognize that call ID. Goodbye. Uh-oh. Quý vị đợi mình chút xíu nha. 4, 3, 6, 8. Welcome to Denver Health Conferencing. Please enter the call ID followed by the pound sign. Please enter the call ID followed by the pound sign. Please enter the call ID followed by the pound sign. Unable to recognize that call ID. Goodbye. Uh-oh. Huệ ơi, bây giờ mình sẽ gọi cho Huệ số điện thoại rồi Huệ có thể đây là lần đầu tiên xảy ra chuyện này. Mình đợi quý vị một chút xíu để tôi gọi cho cô Huệ nha. Hôm nay có trục trặc rồi. Let me see. Quý vị đợi mình chút xíu nha.
Thật là xin lỗi quý vị, tại vì mình chưa bao giờ xài conference line với lại cái điện thoại này, nên hôm nay khi mà mình bấm vô cái code thì nó không có cho mình liên lạc. Quý vị đợi mình một chút xíu. Sorry về vấn đề trục trặc technical. Tối hôm nay thì chúng ta có bác sĩ Michelle Haas và cô Huệ Phùng của Denver Public Health sẽ nói chuyện với chúng ta một số vấn đề khá quan trọng. Và hôm nay cũng đã là một cái cơ hội để mà cho quý vị chúng ta cùng nhau hỏi những câu hỏi về vấn đề khi nào chúng ta sẽ có chích ngừa và những người nào là những người đợt kế tiếp. Okay, you can hear me now. Hello? Chào Đặng. Yes, can you hear me now? Yes. Yes, okay. Dr. Haas, Yes. are you still there? Yes. Yeah. Okay, great. Yay, we finally figured it out. First and foremost, thank you so much, Dr. Haas and Hui, for taking the time to, join me on live, which is broadcasting to YouTube and Facebook to thousands of Vietnamese American living in Colorado. Welcome to Nhịp, Sống, Việt, Colorado. So the way of life in Colorado, that's what the name of the program. So I go ahead and let each of you introduce yourself really quick, and then I reintroduce you in Vietnamese. Go ahead, please. Okay. Dr. Haas? Oh, okay, I can go first. Yes. Hi, my name's Dr. Michelle Haas. I'm an infectious diseases physician at Denver Public Health. I've been with Denver Public Health for 8 years. And prior to COVID, and I still do this now, I cared for people living with tuberculosis and HIV. Yeah. Kính thưa quý vị, đây là bác sĩ Michelle Haas, là người chuyên khoa về vấn đề bị nhiễm trùng và dịch tả. Và bà làm việc ở tại nhà thương Denver Health với bên Denver Public Health hơn 8 năm. Bà hiện bây giờ đang làm công tác về vấn đề trùng lao và hình như là bị bệnh AIDS. Ngày hôm nay bà sẽ đến nói chuyện với chúng ta. Rồi Huệ thì có thể nói bằng tiếng Việt nên Huệ có thể chào bằng tiếng Việt. Dạ, kính chào cha Đặng và toàn thể quý vị. Tên con là Huệ, con làm việc tại Lifespan Local. Và bây giờ Denver Public Health và Lifespan Local làm việc với nhau thì để thông tin về COVID-19 cho tới năm sau. Okay. So welcome aboard. Who goes first? I think Hui go first, right? Yes. Yes. Just for a little bit. Yes. Okay. So Dr. Haas, just hang on tight while Hui gonna try her best to give this information in Vietnamese, and if anything, I will add in, and then I will let you know once it's your turn. Okay, perfect. Thank you. Go ahead, Hui. Yeah. So hôm nay Huệ nói về phương pháp điều trị COVID-19 như thế nào. Nếu mà triệu chứng nhẹ đó thì mình cũng không cần cái thuốc về toa của bác sĩ thì mình đi chợ mình mua về cho sốt và hô hấp. Và bây giờ đó thì cũng có một cái loại thuốc lo truyền kháng thể mới. Cái loại thuốc này thì cần có bác sĩ để khám, để coi có hợp với mọi người không á. Thì lúc đó thì bác sĩ sẽ đưa cái tên của mình lên tiểu bang để nếu mà lúc người trên tiểu bang nếu mà có lấy cái tên của mình thì mình được cái thuốc đó. Tại vì bây giờ cái thuốc này nó cũng hiếm và cũng có khoảng mấy trăm người cũng có, và cái thuốc này nó cũng an toàn. Mà nếu mà mình bị COVID mà cái triệu chứng là nghiêm trọng thì mình thấy cái oxy của mình nó cũng thấp và mình cũng phải đi hospital tại vì cái COVID
thì nó cũng có hai cái loại thuốc tên là remdesivir và dexamethasone. Cái thuốc remdesivir là để cho nó giảm cái xin lỗi cha. No, it's okay. So, cái này là tức nghĩa là mình hiện bây giờ có hai cái loại thuốc để cũng như chữa trị cho bệnh COVID-19. Một cái tên là Vandermeer and Vex something, right? Yeah, remdesivir and dexamethasone. Okay. Yeah, cái này nó nó làm cho giảm xuống nó giảm cái phát triển của cái virus đó, trong cơ thể, và nó cũng rút cái 1/3 thời gian á. Okay. Và cái thuốc thứ hai đó, dexamethasone, nó làm giảm cái viêm nhiễm, chống lại cái virus gây ra và giảm cái nguy cơ tử vong á. Okay. Alright, thì quý vị vừa mới nghe rằng cô Huệ vừa mới cập nhật với chúng ta một rất là lạ về hiện bây giờ là có hai loại thuốc để chữa trị giúp cho COVID-19. Một loại thuốc thì làm cho chậm lại cái virus đi hoành hành trong cái thân thể của mình, và cái loại kia thì cũng như là nó có thể dập tắt xuống chỉ còn 1/3 mà thôi. Những hai loại thuốc này là thuốc mới và chỉ có trường hợp đặc biệt để mà bác sĩ có thể dùng cho những người bệnh nhân bệnh rất là nặng. Okay. And of course, we will talk later, a little bit more later when we, I think the community has a lot of questions to ask about the COVID-19 vaccine. So we're gonna leave it as later on. Then once Dr. Haas talk about it, and then we can just start answering questions. Anything else, Huey, before Dr. Haas take over? Yeah, just a few more things. Okay. So bác sĩ Haas cũng muốn nhắc là đừng có đợi tới khi lúc cái triệu chứng nó nặng quá đó để đi bệnh viện. Lúc mình thấy cái người của mình cũng khó chịu rồi và mình thấy khó thở đó thì mình đi vô để mình khám, tại vì bác sĩ cũng thấy nhiều người đợi quá lúc nó nặng rồi á. Và có mấy cái có bằng chứng nào để chứng minh những điều này có hiệu quả với COVID là lúc mình hít thuốc tẩy, uống rượu và ngồi dưới nắng, thuốc kháng sinh, tỏi và vitamin D. Mà vitamin D mình cũng muốn đi bác sĩ để mình coi nó có cân bằng không á. Tại vì nếu mà nó cao quá hoặc là nó low quá đó thì nó cũng nguy hiểm tới cái sức khỏe của mình. Và mấy cái thuốc là không có hiệu quả là hydroxychloroquine và các cái thuốc điều trị HIV. Và sau đây thì bác sĩ Hot và Huệ cũng muốn khuyên quý vị mang khẩu trang nếu mà mình đi chỗ đông á, hoặc là mình lúc mình đeo á thì mình cũng muốn cover cái mũi của mình và cái miệng á, che lại hai chỗ luôn. Và mình cũng cách nhau 6 feet nếu mà nó đông, và xài xà bông để mình rửa tay cho 20 giây. Và cái điều cuối là muốn khuyên quý vị để đi bác sĩ để khám bệnh và cũng nên chích thuốc cảm cúm, người cảm cúm, yes, và definitely. các loại vaccine khác để phòng ngừa các bệnh sởi, gan, phổi, màng não. Sau đây thì nếu mà quý vị có câu hỏi gì thì xin hỏi bác sĩ Haas và Huệ sẽ trả lời. Okay.
Thì đó là phần của Huệ vừa mới nhắc nhở cho chúng ta về làm sao mình phòng ngừa Covid-19, và khi mà mình đã bị bệnh rồi thì xin quý vị hãy nhớ rằng là cơ thể của mình đừng để quá nặng rồi đến nhà thương thì không có kịp nữa. Thì khi mình có cảm thấy có những triệu chứng rồi đó thì mình liệu mà đi khám liền và đi thử liền Covid-19. Rồi hiện bây giờ thì có thuốc để chữa trị. Ok. Bây giờ kế tiếp thì là bác sĩ Haas sẽ nói chuyện về trong cộng đồng của chúng ta. Dr. Haas, go ahead and take over. And if you don't mind, just say a few sentences and then leave it there, and then I can help you to translate. Okay. So first, I just wanted to thank you and thank the community for giving me the opportunity to connect with you guys this evening. Dạ, trước hết thì tôi cũng xin cảm ơn cộng đồng, cảm ơn quý vị đã cho chúng tôi thời gian ngày hôm nay để được trò chuyện với cộng đồng của quý vị. Ok. And then I also wanted to talk a little bit about ways for everyone to kind of protect themselves over the holidays to prevent ourselves from getting COVID-19 over the holidays. Dạ. Tôi sẽ muốn nói chuyện về một số vấn đề để làm sao mình phòng ngừa để cho mình đừng có bị lây lan Covid-19 trong thời gian những ngày lễ. We know that it's a really tough time right now in the sense that we're all feeling like we want to be with family, and that's really challenging right now with the number of people affected by COVID in our community. Dạ. Tôi biết rằng là hiện bây giờ chúng ta đang trong cái tình trạng rất là khó khăn, nhất là chúng ta rất là mong muốn để mà có những thời gian bên cạnh với gia đình, những người thân của mình. Tuy nhiên mình phải nhớ rằng trong thời gian này sự lây lan của Covid-19 đang càng ngày càng gia tăng. And so I know that some folks will choose to gather together with family. And so I just wanted to give a few tips. If you do end up choosing to gather together with family members outside of your household, some of the ways that you can try to reduce the risk of COVID. Thì hôm nay tôi cũng cho một vài cái tips, tức nghĩa là vài cái sự gợi ý để giúp cho quý vị làm sao mình giữ an toàn nếu mình có phải đến hoặc là có những người không có ở chung trong gia đình của mình, trong nhà của mình, để làm sao mình có thể ngăn ngừa cái sự lây lan đó. So, COVID is passed through the air, and so that's why it's really important to wear a mask. And if people do come to your house, to try to ask them to continue to wear a mask when they come over to your house, if at all possible. Cái virus COVID-19 được lây nhiễm bằng ở trên không gian, trên không khí, nên khi một vấn đề rất là quan trọng khi mà người nào đến nhà mình thăm, cho dù người đó là người thân cách mấy, mà họ bước vào nhà mình cũng xin họ đeo khẩu trang để như vậy mình phòng ngừa cho mình và cho người khác. Okay. If you try to gather, if it's possible to try to gather outside, that's actually safer than gathering inside where air circulation isn't as good as if you're outside. Nếu mà mình có thể làm được thì mình có thể mình tự tập, mình có thể ngồi ở ngoài trời, tại vì ở ngoài trời thì không khí nó loãng hơn, thay vì mình ngồi ở trong nhà thì không khí nó không có loãng. Now, obviously, it's quite cold in Colorado, and so that may not be as feasible. If you end up gathering inside, trying to increase the air circulation where you're living by trying to open the windows, cracking the windows if you can't leave them fully open because it's too cold. Those are some other things that you can try. Dạ. Thì mình biết rằng là hiện bây giờ là ở ngoài trời tiểu bang Colorado trời rất là lạnh. Thì nên mình rất là hy vọng rằng là mình cũng có những cái sáng kiến để làm sao mình có thể ngồi ở ngoài an toàn và ấm áp. Okay. And then also, if you end up, if you end up gathering, maybe not sharing a meal together, which I know is also very difficult. If you do share a meal, trying to share a meal outside, that's when the masks are coming down. Or if you're sharing a meal inside,
making sure that the windows are open to increase the air circulation. Dạ. Ví dụ như mình cần phải ngồi xuống để mà ngồi ăn đó, thì lại một lần nữa nhớ khi mình phải gỡ cái khẩu trang ra để mình ngồi ăn, thì nên ngồi ở ngoài để không khí nó loãng. Hoặc là nếu mà mình bắt buộc phải ngồi ở trong nhà thì mình nên mở cửa sổ ra để cho như vậy không khí của mình nó loãng. And so I could take questions about that, or we could move on to talking about the vaccines. Ok. Hiện bây giờ thì quý vị có những câu hỏi nào thì quý vị có thể chuẩn bị hỏi các bác sĩ nha. Bây giờ bác sĩ sẽ chuyển qua nói chuyện về vấn đề vaccine. Rồi sau đó thì mình sẽ bắt đầu hỏi câu hỏi. Dr. Mish go ahead and talk about the vaccine, and then we're gonna have questions from the community. While you're talking, like people are gonna start putting in, and then I will share it with you. So go ahead and talk about the vaccine. Okay. So we now have 2 vaccines for COVID that have been approved by the FDA, and we have the Pfizer vaccine right now in Colorado, and we're getting the Moderna vaccine very soon. Those are the 2 companies that make the 2 vaccines. Dạ. Dạ thưa, hiện bây giờ là có 2 cái loại thuốc chủng ngừa cho vaccine COVID-19 đã được chính phủ liên bang chấp thuận, đó là Pfizer và Moderna. Both vaccines are very safe. Some of the side effects that people have noticed, and these are actually side effects reported by my husband and my colleagues, because we now have it, are mostly a sore arm, and then a few of my colleagues have felt, like maybe they had a bit of fever or body aches, but all of the symptoms went away in about 24 hours. Cái liều thuốc này, chủng ngừa này đều rất là an toàn. Thì cũng như tôi và chồng của tôi và cũng như là những người đồng nghiệp của chúng tôi đã chích ngừa, và hầu như những cái triệu chứng đó là làm cho đau cánh tay, nhức mỏi người, và bị sốt và cảm thấy như mình bị cảm. Nhưng mà cái trường hợp này nó sẽ qua đi trong vòng 24 tiếng đồng hồ. As of today, just over 38,000 Coloradans have received the vaccine. Ngày hôm nay, tính đến ngày hôm nay thì chúng ta ở Tiểu bang Colorado đã có hơn 38.000 người đã được chích. Across the United States, 272,000 people have gotten the vaccine. Và cả khắp nước Mỹ, khắp mọi nơi nước Mỹ thì là 272.000 người đã được chích ngừa. Of those 272,000 people who've had the vaccine, there have been 6 people that have had more severe allergic reactions that lasted for several hours, and all of them have recovered. Yeah. Trong 272.000 người này đã chích ngừa thì chỉ có 6 người là bị phản ứng rất là mạnh và rất là nặng. Tuy nhiên, những người này, 6 người này đã được trở lại bình phục, không có chuyện gì. And so what that tells me is that this vaccine is very safe, and I'm really hopeful and grateful that we have this opportunity to have this vaccine in Colorado. Dạ, thì tôi rất là vui mừng và cảm thấy như tạ ơn trời đất là mình đã có cái thuốc vaccine này ở tại tiểu bang Colorado của mình. In terms of the plans, so there have been a number of recommendations about how to roll out the vaccine. Right now, we're in the very first phase of vaccinating healthcare workers. And then after that is complete, we'll move on to other phases of rolling out the vaccine. Dạ, về vấn đề cũng như là cái plan, tức nghĩa là mình dự tính làm sao để mình có thể chích ngừa cho hết toàn thể mọi người. Thì chúng tôi đang bước vào trong giai đoạn đầu tiên là chích cho những người trong ngành y khoa y tế, rồi sau đó thì lần lượt sẽ có những cái thủ tục kế tiếp, những người kế tiếp để chích ngừa.
And so also in this first phase, we're starting to vaccinate residents in nursing homes or skilled or long-term care facilities. So that, I don't know the exact timing, but I think it's going to be happening in the next week or two. Dạ, thì hiện bây giờ cũng như là trong giai đoạn này thì chúng tôi cũng đồng thời chích cho những các cụ đang nằm trong nhà thương dưỡng lão hoặc những nhà thương, những cái chỗ nơi mà có những người già đang cư ngụ. Hiện bây giờ mình đang nói là khoảng 1 tuần đến 2 tuần nữa. And so beyond that, we're still formulating plans. And then also, in the interest of transparency, also responding to recommendations as they're updated. So, for example, the ACIP, which is a group of experts that gives recommendations on vaccines, they updated their recommendations to say that people aged 75 and older should now be included in this first phase. Dạ. Thì trong những người nhà chuyên gia về họ yêu cầu họ cũng đề nghị là người kế tiếp là những người là trên 75 tuổi là trong cái đợt này cần phải nên chích. And so, one of the things that Denver Public Health is working closely with everyone on is trying to really understand the best way to make the vaccine accessible to the community, and we certainly would value any and everyone's input on their thoughts on that. The vaccine is going to be free, and we want to make sure that it reaches everyone who chooses to take the vaccine when it comes to that phase of the rollout. Yeah. Khi nào đã đến lúc mà tiện và bắt đầu có đủ cái thuốc chích ngừa thì chắc chắn sẽ chích cho cộng đồng, cho mọi người và hoàn toàn miễn phí. Đây là những cái mà chúng tôi đang ráo riết để mà làm, nên rất là mong sẽ có những cái vaccine này chích ngừa miễn phí cho cộng đồng của chúng ta. Alright. We have several questions already, so if you are you ready to take questions? Yeah. Yes. You bet. So the very first question is, just want to let you know that in the past week or so, I have been announcing to the Vietnamese American community that those who are listening on YouTube and Facebook with the Nhịp, Sống, Việt, Colorado, starting to submit me the name, pre-register, so that way I'm collecting the amount of people that want to get the COVID vaccine. So once we are ready, I would love Denver Public Health to, just give me a hello and say, hey, all right, we're ready for to roll out to the Vietnamese community, maybe the Southwest American community. So that's, like, what do you think of that? Is that, are we, how far are we from now until maybe another month, 2, maybe? Yeah, that's a really good question. I don't have a sense of how many healthcare workers what percentage of healthcare workers are vaccinated at this point, and that is what will really tell us when we're able to move into the next phases. If I had to guess, I would say probably, maybe February would be, or early March. But there's a lot of variables there to consider. Yeah. Thì thưa quý vị, là tôi có hỏi bác sĩ rằng là trong những tuần vừa qua tôi có kêu gọi cộng đồng của chúng ta, những ai muốn được chích ngừa COVID-19 thì bây giờ hãy là lẹ mà gửi tên qua để tôi ghi danh, và hy vọng một ngày gần đây sẽ có thuốc tiêm chủng ngừa cho cộng đồng của mình. Thì tôi hỏi bác sĩ rằng là khoảng chừng bao lâu nữa thì bác sĩ nghĩ rằng là đến lượt tới cộng đồng của mình sẽ có, thì bác sĩ hy vọng rằng tùy theo hiện bây giờ là bao nhiêu % của những người trong ngành y khoa đã chích ngừa xong chưa, thì khoảng chừng tháng 2 đến tháng 3 thì có thể đến phiên của những người đó. Because of that, also questions now, it lead to the 75 and over. Because in our community, we have a lot of 75 and older, right? They also contact me. I also collecting those names. How can I, or what can I do to get these people to get vaccinated?
Yeah, I think, you and I can work together, and I can, we can talk with, so Judy Schley, who's our Associate Director of Denver Public Health, is helping to put together plans, in coordination with the city and DDPHE for how to roll out the vaccine. And so I think, once, we can connect after our call today to try to talk more about that. Yes. Because I don't know, Colorado's plan hasn't specifically called out folks age 75 and older. Okay. But the ACIP just updated their recommendations on the 20th. And so I actually sent a question to Bill Berman right before this call to say, okay, are we gonna follow? What's our plan gonna be? So I'll have to get back to you on that in terms of how we'll align with the ACIP recommendation. Sure. But in the past, I tag teamed with the Denver Public Health to do flu vaccines, and it turned out successfully. And then we also have every month we have free COVID tests in the past 4 months, and it turned out really good. So I think this will be the next project that I am looking forward for the next year, is to get able to provide at least certain group first to get the vaccine, and then we're going to roll out. Yeah, but definitely I am definitely going to be working with the Denver Health and Denver Public Health. Kính thưa quý vị, rằng là chúng tôi vừa mới nói chuyện về trong những thời gian tới thì quý vị nào có cần ghi danh muốn chích ngừa, nhất là hiện bây giờ chúng tôi đang chia ra từng giai đoạn, từng những cái lớp tuổi, nên hiện bây giờ thì tôi vẫn còn mong chờ là bên Denver Public Health sẽ một ngày nào đó sẽ nhưng mà bác sĩ nói rằng sau khi buổi nói chuyện ngày hôm nay đó thì chúng tôi sẽ cùng làm việc với nhau để mà hy vọng trong tương lai mình sẽ có những cái chích ngừa cho công cộng, cho cộng đồng của mình. Alright, the questions they start asking is con muốn hỏi khi nào ngành nghề phục vụ mới được chích thưa cha, và có phải cần đăng ký không thưa cha? So personal service for those individuals anxiously want to know is when will be their turn, and do they have to pre-register or not? So same thing. Yeah, I mean, these are such good questions, and the tough part is the timeline. Could change. It could speed up. Especially now that we know that the Moderna vaccine has been approved, and that's much easier to store. And I know that we are getting some of the Moderna vaccine, at least at Denver Health. I wish I could tell you exactly when, but I don't know for sure. I think, my best guess, depending, based on how things are going right now, is that, folks will probably move into the second phase sometime in February, March is my guess. And then other folks in the community after that. Yeah. But it really could change, if we get more vaccine and they make more vaccine, then some of that could change. Yeah. Thì câu hỏi này của một người đã hỏi rằng là có hỏi về khi nào những người ngành nghề trong phục vụ có thể được chích ngừa. Hiện bây giờ rất là khó nói, là tại vì bây giờ chúng ta mới bắt đầu giai đoạn đầu tiên, và đến khi nào mới giai đoạn thứ 2, thứ 3, vân vân. Thì bây giờ là cái tin vui đó là chúng ta đã có thêm một cái vaccine nữa là của hãng Moderna, rất là dễ để mà chứa trong phòng lạnh, không có đòi hỏi nhiều giống như bên Pfizer, và cũng có thể chứa được tại nhà thương Denver Health. Bây giờ thì theo như chúng tôi nghĩ thì cũng tùy theo khi mà thuốc chủng ngừa, những cái thuốc này được số lượng được đưa ra nhiều thì chắc có lẽ thì cái giai đoạn nó sẽ đi lẹ hơn. Nên câu hỏi này có thể khoảng chừng từ tháng 3, tháng 4 maybe, chưa biết. Okay, the next person said, trước tạ ơn Chúa, sau cũng cảm ơn bác sĩ và các nhà nghiên cứu đã làm ra được thuốc chích ngừa. First, thank you God, and second, thank you all the doctors and the scientists. They finally get something for vaccine for COVID. The next person said, chào cha hỏi giùm con qua Mỹ chưa bao giờ con chích ngừa flu
vậy khi con được chích ngừa vaccine này, con có bị phản ứng phụ không? Cảm ơn cha. So Father, I am recently in America. I have never take flu shot. So now if I do this vaccine, is there any side effects that, so I think she's worrying about the side effects. And then another person did ask about the side effects. So we're going to repeat again the side effects. Yeah, let's talk about that. So, the most common one, probably about half of the people who get the vaccine will have some pain when they get the shot, which is obviously something we would expect. Maybe, about a quarter of people will have like a really sore arm after, like the day after. And then about 1 in 10 or so people will have, some body aches, maybe some fever type symptoms that'll last for about a day or so, and then they go away. Yeah. One of my physician colleagues who's infectious disease had some flu-like symptoms, and she was actually happy about it because she felt like that told her that the vaccine was working and her system was responding really well to the vaccine. So that's like the infectious disease physician's perspective on the side effects. Yeah. Khi mà nói về vấn đề phản ứng phụ thì tất cả ai cũng đều lo ngại, chính cả tôi cũng lo ngại. Even I myself, I'm scheduled to get the vaccine next Monday, and I tell you, I'm as anxious as I am worried. But all of our colleagues in Denver Health, left, right, they all have pretty much everybody say, it's just a little sore. And they have to do stretch, kind of like have to shake their arms a little bit, shake their body a little bit. Thưa quý vị thì khoảng chừng trên một nửa của những người đi chích ngừa thì ngay cái chỗ chích ngừa thì nó đau. Đó là việc đầu tiên mình biết rằng là ai sẽ cũng có. Rồi khoảng chừng 1/4 thì những người bắt đầu cảm thấy như đau mỏi, nhức người và bị, cũng như là khoảng 1/10 thì như bị cảm cúm. Nhưng mà thường trong vòng 24 tiếng đồng hồ, một ngày, 2 ngày là hết. Tôi có những người bác sĩ đồng nghiệp cũng là bác sĩ về vấn đề dịch tả đó, thì họ chích ngừa rồi họ có những cái triệu chứng giống như bị flu, bị cảm. Họ rất là mừng là tại vì chúng tôi đã thấy rằng cái thuốc vaccine này nó bắt đầu hiệu nghiệm cho cái cơ thể của mình, nó đang có những cái phản ứng là như vậy, thì đó là điều tốt. Wow, that's good to know that to get the flu symptoms and knowing that it's working. So that's good. Yeah. Yes. I don't know how scientific that is, but that's what she feels. Okay. Let me see. The next person, Anboy, I have a question. Everybody needs one shot or twice? Good questions. Love that question. Yes. So right now we're recommending 2 shots. So Pfizer is 1 shot now and 1 shot in 3 weeks, and Moderna is 1 shot now and 1 shot in 4 weeks or 28 days. So Pfizer's 21 days, and Moderna is 28. Yeah. There's actually quite a bit of immunity that's generated even after 1 dose. So the estimates are that it may be 70% effective even after 1 dose. Yeah. Which is about as effective as our flu vaccine. And so that's one of the really impressive things about these vaccines is they're 95% effective, which is really impressive in terms of how effective they are in preventing COVID. Thì có một người hỏi rằng là nên mỗi người chỉ chích 1 mũi hay là 2 mũi? Để câu hỏi nó rất là hay. Hiện bây giờ là hai cái thuốc vaccine đều phải chích 2 mũi. Của Pfizer thì 3 tuần, khoảng cách 3 tuần, và Moderna thì 4 tuần, 28 ngày. Thì quý vị biết rằng là khi mình chích á, thì cái mũi đầu tiên thì khoảng chừng hiệu nghiệm 70% là sức kháng thể trong cái sức đề kháng của người của mình á, nó lên tới 70% và hiệu nghiệm đến 95%, nên mũi đầu tiên thôi cũng đã 70% rồi, nên đây là những cái chuyện mà rất là đáng mừng và đáng để chú ý. The next person asking,
father 50 years old. Cha 50 tuổi khi nào đăng ký với cha được? So that question is for me. 50 years old, when can they register with me? So I'm gonna go ahead and remind people again is I am collecting names, date of birth, to put into a list for waiting list to make sure that once we are ready, I will let everybody know, and we're going to have a place, a time for people that pre-register to come, so that way we're not having a whole lot of people, lining up. So first come, first serve. So yes. Dạ, cảm ơn cô Nga rất là nhiều về vấn đề nói chuyện về đăng ký ghi danh cho tên. Hiện bây giờ thì quý vị có thể gửi qua text cho mình số 72037888818, 72037888818. Xin ban biên tập có thể đánh vào cái số điện thoại đó một lần nữa. Xin quý vị text qua cho biết tên, họ và ngày tháng năm sinh để mà được ghi danh chích ngừa. Thì hiện bây giờ tôi đang lập một cái danh sách để những người nào muốn chích ngừa COVID-19 lập thành một cái danh sách. Thì khi nào chúng tôi có thuốc chủng ngừa COVID-19, chắc chắn tôi sẽ thông cáo cho những người trong danh sách này pre-register. Rồi lúc đó thì chúng tôi sẽ cho quý vị biết ngày, giờ và địa điểm ở đâu để mà cho quý vị chích. Tức nghĩa là mình sợ cái số lượng người ghi danh quá nhiều, thì bây giờ mình đi theo từng đợt, người nào ghi danh trước thì sẽ đi trước. Tuy nhiên những người trên 75 tuổi thì như hồi nãy bác sĩ nói, Tiểu bang Colorado hiện bây giờ chưa có nói đến vấn đề về 75 and older. Tuy nhiên quý vị cũng gửi tên và họ và ngày tháng năm sinh, để như vậy tôi sẽ lọc ra những cái lứa tuổi nào sẽ đi đầu trước. So again, the 75 years old right now is that the state of Colorado hasn't talked about that yet, but once we have that, at least I have the list ready to go too. That's great. Yes. Okay. The next, the very good. The next question is very good. Vaccine. How long does it last? Oh, good question. Boy, I would love to be able to answer that question. Yes. So the short answer is we don't know yet. That's not good. That's not a good. Okay. What I can say, is they've been following people for, up to 5 months now. They're going to end up following people for 2 years, so they can really determine how effective it's how long it's going to last. Some experts think it will last a year, but they're purely basing that on the amount of antibody that's generated after the vaccine is given. Yes. But the truth is we just don't know for sure, and it's just going to take some time for us to figure that out. Okay. Câu hỏi vừa Becky Bùi vừa mới hỏi rất là hay. Câu hỏi này rất là hay. Đó là cha ơi, vaccine này có hiệu nghiệm được trong bao lâu? Thực sự ra thì hiện bây giờ chưa có ai biết. Hồi nãy bác sĩ nói rằng là không có biết. Thì tôi mới giỡn là trời, cái đó là not good để mà nghe. Nhưng mà thực sự ra hiện bây giờ họ nghĩ rằng khoảng chừng 5 tháng và có thể kéo dài tới 1 năm hoặc là 2 năm. Hiện bây giờ chưa có, đang còn xét nghiệm và đang còn khảo cứu thêm để biết. Nhưng mà hiện bây giờ thì mình biết rằng là có thể kéo dài lên tới 1 năm hoặc 2 năm. And eventually I think this will be just like the flu vaccine, because every year will be a little bit different. We have to tweak them. I think it could be. Again, I think there's still some uncertainty about that too. This virus, it does mutate. I mean, it does change a little bit. And we certainly have seen that in the news with what's happening in the UK. I think what's less clear is how those changes might affect the efficacy of the vaccine. And I know that there's a lot of scientists that are trying to answer that question right now with the variant in the UK. Sure. So as of right now, I always, every night, Monday through Friday, we have the talk show on, and I share with the community about the numbers of the total amount of the people that been infected in Colorado. Besides that, I also share the number of the Asian community. I worked with the Denver Public Health since day one when we had the first Vietnamese get infected. Unfortunately, because of the HIPAA law, I cannot
say the name or who that person or they even Vietnamese, right? I could only say there is one Asian in our community been infected, and I remember that was in March. So it's really important right now is that we keep on the message for the people, especially people that they already got them. They think that they're immune to it, so then they care less. However, we have people careless no matter what. They don't believe in the COVID-19, think it is a hoax, think it is, or people using excuse by wearing masks cannot breathe. So all of this are like very poor excuse. And it now, today, as of right now, we are talking, Asian community has been infected as 4,139. That's a lot. That's quite a lot. And we're talking about 65% are Vietnamese, which is something that I always begging Vietnamese community, please protect yourself, please wear masks. So what is the most important message that you want to give to our community regarding about this? Oh, gosh. I mean, there's so many things I could say. I would agree completely that the most important thing that we can do for our community and for ourselves is to wear a mask anytime we leave the house. And to also try to empower the people around us to wear masks too. We know that the mask, so if I have COVID and I wear a mask, then I can prevent me from passing COVID to someone else. And so my mask doesn't protect me all that much. It may not protect me at all from getting COVID from someone else, but it prevents me from giving it to someone else. And so wearing a mask is something that, a small thing that I can do for my community, to make sure that I don't pass COVID to someone else. And so that's what I think is probably the biggest message I want folks to hear. Yes. And then go ahead and then I'll have one more. Yeah. Thì tôi vừa mới trình bày với bác sĩ rằng là mỗi đêm từ ngày thứ Hai đến thứ Sáu, từ hồi tháng 3 đến giờ tôi ngày nào cũng lên chia sẻ với cộng đồng của chúng ta để làm sao tránh cái sự lây lan của Covid-19, nhưng mà có những chuyện xảy ra như có một số người không tin cho là cái bệnh Covid-19 là giả tạo hoặc là như thế nào, hoặc là có những cái thuyết như là họ nói đeo khẩu trang họ thở không được, hoặc là cái này cái nọ vân vân và vân vân. Thì ngày hôm nay cộng đồng người Á Đông của chúng ta đã lên tới 4.139 người. Thì bây giờ tôi xin bác sĩ cho chúng ta biết cái gì quan trọng nhất và những lời tin gì cần quan trọng nhất để nhắn cho cộng đồng của mình. Thì bác sĩ nói rằng là khẩu trang, mask. Khẩu trang sẽ phòng ngừa cho mình, để mình cũng như nếu mình có bị bệnh Covid-19 mình không có đưa cho người khác, nên khẩu trang nó có thể giúp cho mình. Đó là việc đầu tiên. Bác sĩ còn nói còn nữa. Okay, more. Go ahead. And then the second thing I wanted to tell folks is, if you're concerned you have COVID, even if it's just really mild symptoms, please go get tested. There is more testing available, and a lot of it is free. And if you end up having COVID, or at least if you get the test, it can empower you to make decisions for your own health and the health of those around you. And then if you don't have health insurance and you don't have a primary care provider, we have a free program at Denver Public Health where an outreach worker will go visit you in your home and check up on you and give you a pulse oximeter and a thermometer and mask and connect you with other resources. So, for example, if you're also worried that you may not be able to pay your rent because you were now diagnosed with COVID and you can't work, our program has a social worker that can connect you with those resources too. Yeah. Thì bác sĩ nói là vấn đề thứ hai rất là quan trọng, đó là chúng ta cho dù có những cái triệu chứng nhẹ chúng ta cũng phải nên đi thử. Tại khi mà chúng ta thử rồi chúng ta biết được kết quả thì chúng ta sẽ có một cái sự lựa chọn để làm sao chúng ta chăm sóc cho cơ thể của mình, chăm sóc cho mình và chăm sóc cho gia đình của mình. Nên khi đi thử, có rất là nhiều nơi hiện bây giờ là thử miễn phí. Nếu mà mình không có đủ khả năng, thí dụ như mình gặp những khó khăn mà quý vị nào ở trong địa hạt Denver, thì chương trình của Denver Public Health có những người y tá
có thể giúp đến nhà, có y tá đến nhà để thăm khám, và có những người trong như là social worker để mà giúp cho quý vị về thí dụ như mình cần những cái sự hỗ trợ khác trong vấn đề xã hội như tiền mướn nhà, tiền này tiền kia, hoặc là đồ ăn thức uống, vân vân và vân vân. Thì cũng như quý vị nhớ rằng là tôi cùng cộng tác với bác sĩ y tá trong nhà thương Denver Health có cái chương trình trái tim thiên thần, Angel Heart. When we just talk about this, I did also create a Father Joseph Angel's Heart. What do we do is that we reach out to our community and we bring food to COVID patient. That means That's great. So we had total of 30 patients. We had total of 30 patients that my team and I volunteers came to drop off the food in front of their house, knock on the door, and then we took off. We also made a bag of steam. Talking about the home remedy, we have lemongrass, ginger root, and lime. A lot of Vietnamese starting to steam themselves when they start getting sick. Lots of people that survive, they call me and they said, Father, you do have a miracle medicine. And I said, no, that's not a miracle. It's just a home remedy, and somehow it worked. And we had lots of baggies that I made, lemongrass, ginger root, and lime, and people steam them, boil them and steam them like 3 or 4 times a day, and they get out of it. So which is something that I always laugh at myself, and I say, it's not a miracle. It's just like something that it's a home remedy. It's just, Yes. I think it's great. It helps, it'll help with symptoms, and that's not harmful to do that. And Right. I think that's so important. Thì quý vị biết rằng là trong những thời gian vừa qua đó thì tôi có cùng cộng tác với lại những anh chị thiện nguyện, có chương trình Trái tim thiên thần, đem những cháo phở để trước nhà và những đồ ăn, rồi còn có những cái bọc để xông hơi như sả, gừng và chanh. Nên đây là những cái chương trình mà chúng tôi đã làm. Thì bác sĩ nói đúng, cái thuốc này nó hoàn toàn thuốc này thuốc dân gian, nó không có hại gì đến mình, nên có thể làm được. One really good questions. Cha cho con hỏi trẻ em chích được chưa? Thanks. What about kids? Can they get vaccine yet? Not yet. So it hasn't been studied in children. They've studied the vaccine down to teenagers, 16 and older. And they are one of the companies, and I don't want to misspeak, so I can't remember exactly which one, is starting to enroll kids below the age of 12. So they are going to study it in children. Thì kính thưa, câu hỏi rằng là vậy thì bây giờ trẻ em có được chích ngừa chưa? Thì hiện bây giờ chưa có, là chỉ có 16 tuổi trở lên. Với lứa tuổi trẻ em hiện bây giờ thì chưa có, mà họ đang nghiên cứu về dưới 12 tuổi. Huê has been very quiet now, so we hope we're gonna have so Dr. Haas, Huê and I, we briefly worked on other projects too, with Asian Pacific. We definitely looking forward to work with Huê to serve our community more. And maybe, with the flu vaccines, or maybe today I did talk to her about get some promotional banner pictures to put around in our community, like the supermarket, like the Little Saigon Business District on Federal Boulevard. We want to have some kind of visual to remind people, a mask, save life, or some kind of a marketing promotions. So she's definitely looking into it, and maybe we can get more out to the Vietnamese community. Huê, do you have anything else to add on for this? Yes. If anyone has any other questions or would like to talk about ways to isolate or quarantine, then I will send you my number, and they can definitely give me a call. I have a work number, and then I can help advise them any way that I can from Dr. Haas, as she's trained me regarding COVID.
Awesome. Thì quý vị nào trong cộng đồng Việt Nam của mình, kể từ ngày hôm nay trở đi thì cô Huệ sẽ cho số điện thoại về những người nào có lỡ bị nhiễm bệnh COVID-19, cần sự cũng như là gọi là giúp đỡ và hướng dẫn trong lúc cách ly. Và cô Huệ cũng có thể giúp cho chúng ta về tìm những cái sự hỗ trợ khác để mà cũng như giúp cho quý vị trong thời gian mình phải cách ly. Huệ, if you don't mind, can you put onto that on Nhịp Sống Việt your phone number? Yes, I can definitely do Yes. that. Thank you, Cha. Yes. Yeah. So that's something I'm very happy that we have another person in our Vietnamese community to be a side support for me and for the community. Dr. Haas, anything else before, it's almost an hour already. Anything else that we haven't talked about? Gosh, I mean, there's so many things. I think, definitely send questions my way. No questions too small or too big. I'd love to serve as a resource to support you in the community. And thank you again so much for the opportunity to speak to everyone. Yeah. Thì bác sĩ Haas nói rằng là còn có rất là nhiều chuyện cần phải nói, nhưng mà đã cảm ơn quý vị đã theo dõi trong chương trình ngày hôm nay cùng với bác sĩ Haas và cô Huệ Phụng. Bác sĩ sẽ muốn hỗ trợ tôi trong những thời gian tới, và những câu hỏi nào mà quý vị có thể gửi qua, không có câu hỏi nào là nhỏ hoặc lớn cả, những câu hỏi đều sẽ được trả lời. Chắc chắn thì trong những thời gian tới tôi sẽ làm việc chặt chẽ hơn với Denver Public Health để mà làm sao chúng ta hướng về có thuốc vaccine cho cộng đồng của chúng ta. Thank you so much, Dr. Haas, and I just say that I am definitely looking forward in the future to work together with you, with the Denver Public Health, especially with the goal of to get the vaccine to our community as soon as possible. Likewise, thank you again. I'm so happy to be connected with you, and All right, look forward to working. Yeah, Huệ, do you want to wrap up, and then we're gonna go ahead and hang up? Okay, yes. Xin chào quý vị. Cho cái thời gian để bác sĩ Haas và Huệ được tham dự với quý vị. All right, thank you so much, guys. Blessings, and we'll talk to you later. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Cảm ơn quý vị rất là nhiều. Quý vị vừa mới nghe cô Huệ Phụng và bác sĩ Michelle Haas là của bên nhà thương Denver Health, bên chi nhánh Bộ Y tế Công cộng của Denver Public Health. Đây là một cái buổi hôm nay tôi cảm thấy rất là phấn khởi về cái buổi nói chuyện ngày hôm nay, là tại vì chúng ta có những cái tin tức vui vẻ để mình cho cộng đồng. Nhưng mà một lần nữa là thì bây giờ tốt nhất rằng là xin quý vị gửi cho tôi tên, họ, ngày tháng năm sinh, cho text qua cho tôi số điện thoại là 720-378-8818. Xin quý vị đừng gọi tôi, hãy nhắn tin text để tôi lấy tên và họ và ngày tháng năm sinh. Rồi nó đi kèm theo cái số phone của quý vị đó, nên nó nằm trong cái text thì tôi sẽ lập ra một cái danh sách. Thì hy vọng khoảng chừng từ sau khi ngày Tết năm tới thì chúng ta sẽ có một cái đợt để mà giúp cho quý vị chích ngừa. Khi mà mình khi nào mà có cái chủng ngừa cho cộng đồng đó thì chắc chắn tôi sẽ chia sẻ cùng với ông bà và anh chị em liền. Ok, bây giờ thì ngoài trời qua đã 1 tiếng đồng hồ rồi. Hiện giờ ngoài trời ở Denver 41 độ. Tối nay khoảng chừng 20% có tuyết, nhưng mà chắc có thể là không có. Xuống có chừng 18 độ. Ngày mai trời gió rất là nhiều, 29 độ F, trời trong. Ngày tối mai thì 19 độ thấp. Rồi thứ Năm, thứ Sáu, thứ Bảy thì chúng ta độ trung bình là 56-60 độ và độ thấp là khoảng chừng 19-20 độ. Rồi bắt đầu từ thứ Bảy, tuần thứ Bảy tới là chúng ta bắt đầu có tuyết. Mỗi ngày đều có cơ hội có tuyết. Thì đây là cơn bão có thể kéo dài từ ngày thứ Bảy, Chủ nhật, thứ Hai, thứ Ba.
và có thể tới thứ tư. Và hiện bây giờ thì bên đài Âu Châu, bên đài khí tượng Âu Châu thì họ nghĩ rằng là kỳ này Denver mình sẽ có tuyết thật là nhiều, khoảng chừng 6 inch cho đến 1 feet. Nhưng mà trong đài khí tượng của Hoa Kỳ thì hiện bây giờ chưa có cho biết, nên hiện bây giờ mình chỉ có biết rằng là tuần tới khoảng chừng ngày thứ hai, thứ ba, thứ tư thì có thể tuyết rất là nhiều. Ok, bây giờ thì đã hơn quá giờ rồi, thì tôi xin để kết thúc cho chương trình talk show ngày hôm nay, anh Cõi Tâm đã gửi qua cho mình một bài hát. Khi nói đến đây thì ngày mai là ngày thứ tư, chúng ta cũng có một bác sĩ nữa là bác sĩ Oliver sẽ lên cùng nói chuyện với cộng đồng của chúng ta về vấn đề ung thư, làm sao chúng ta ngăn ngừa được ung thư, với bác sĩ thực tập Oliver. Rồi tối ngày mai thì mình sẽ dành những giây phút còn lại để mà mình cho quý vị mình có những bài hát nhạc thánh ca. Tôi rất là mong ngày thứ năm làm sao mình có thể mình chia sẻ được quý vị với cái chương trình của Christmas, nhưng mà hiện bây giờ thì mình chưa kịp có thu gì hết. Ok, bây giờ mời quý vị lắng nghe. Let me see chương trình. Let me see anh. Mình rất là mong muốn quý vị trong cộng đồng mình cũng như là có thể thâu được những bài hát gửi qua, để như vậy mình không có đếm qua đếm lại chỉ có mấy người hát mà thôi, và để như vậy cũng như mình cũng là giúp vui cho nhau. Ok, đây là anh Michael, Tuấn Michael hôm nay hát bài gì đây? Let me see. Oh Holy Night. Quý vị đợi mình chút xíu để mình set up nha. Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul felt His word. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. On your knees, oh, hear the angel voices, oh, light divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night divine. Chains shall be break, for the slave is our brother, and in His name all oppression shall cease. Slits of joy in grateful chorus praise we, let all with us praise His holy name.
Cảm ơn anh Tuấn Michael rất là nhiều. Cảm ơn quý vị đã theo dõi trong chương trình talk show ngày hôm nay. Hẹn quý vị vào tối ngày mai vào 8 giờ tối. Xin hãy cầu nguyện cho nhau và chúc quý vị một đêm ngủ an lành. Và hãy nhớ cho tôi một lời cầu nguyện, xin Chúa Thánh Thần luôn luôn lúc nào cũng soi sáng và giữ gìn tôi mỗi khi tôi đi ra ngoài phục vụ cho cộng đồng của chúng ta. Have a good night và see you tomorrow 8 p.m. Bye bye.